cho mình dùng một lần mình bỏ nên con yên tâm nha. Nhưng cố gắng xíu để cô lấy mụn cho sạch nha. Mụn rất là nhiều luôn. Con ở đâu? Con ở quận mấy gì? Dạ, quận 7. Quận 7 hả? Dạ. Con đang nghỉ hè đúng không? Dạ. Nên cố gắng tí con lấy cho sạch nha. Dạ. Mụn rất là nhiều luôn á. Lên tí. Cứng lắm luôn nè. Cái này qua kia thường. Nhìn xíu nha con. Mụn con sâu sâu không à?
cố lên. Cứng quá trời.